ước mơ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã trở thành hiện thực. Các phương tiện truyền thông nhà nước đang dành sự chú ý sát sao cho cô. Câu chuyện về một thị trấn nhỏ, những câu chuyện đầy cảm xúc, từ chỗ bị chế giễu vì khuôn mặt tròn khiến cô không thể đóng vai chính, đến việc trở thành nữ hoàng rating được truyền thông nhà nước 3 lần ca ngợi. Triệu Lệ Dĩnh đã dập tắt mọi lời chỉ trích bằng những bộ phim truyền hình ăn khách như Gió thổi nửa mùa hè và Điều 20. Sau khi ly hôn, cô không có thời gian để bận tâm đến những scandal, chỉ đơn giản gạt bỏ các tay săn ảnh bằng câu quên đi và tập trung vào khả năng diễn xuất của mình. Câu chuyện trở lại đầy ngoạn mục này chứng minh rằng ngay cả những người xuất thân khiêm tốn cũng có thể biến sự khinh miệt thành niềm tự hào bằng ý chí kiên cường. Năm 2024 vẫn thật đáng chú ý khi thấy một cơ quan truyền thông nhà nước đăng tải 3 bài báo ủng hộ một nữ diễn viên trong ngành giải trí, đó là Triệu Lệ Dĩnh, một cái tên vừa quen thuộc vừa xa lạ. Gần đây, cô ấy nhận được rất nhiều sự chú ý, tin đồn và giải thưởng. Câu chuyện trở lại của cô ấy thực sự khiến những người từng dự đoán sự sa sút của cô phải dùng mình. Sau khi ly hôn, thay vì tạo ra scandal hay tung tin gây sốc, cô ấy đã dồn hết tâm sức vào diễn xuất, tự hỏi bản thân. Các người vẫn nghĩ mặt tròn không thể đóng vai chính, sao? Tuy nhiên, bước ngoặt trong cốt truyện quá đột ngột. Khi đó, một số đạo diễn đã chế giễu cô sau lưng, nói những câu như miệng cô ta bĩu môi như lợn. Khi rũ bỏ lớp vỏ hào nhoáng của ngành giải trí, bộ mặt thật lộ ra một khuôn mặt coi thường những người xuất thân khiêm tốn. Thành thật mà nói, ai tin rằng Triệu Lệ Dĩnh có thể trở lại làng giải trí Trung Quốc, chưa kể đến thông báo kết hôn bất ngờ năm 2018. Công chúng dõi theo diễn biến câu chuyện trong khi chờ đợi cặp đôi hàng đầu này có một sự kiện lớn. Quả nhiên, những ngày tháng tươi đẹp không kéo dài được lâu. 3 năm chung sống kết thúc trong hỗn loạn và họ đường ai nấy đi. Không may thay, Phùng Thiệu Phong nổi tiếng với lối sống tai tiếng. Sau khi độc thân trở lại, anh ta bị chụp ảnh đi mua sắm và ăn tối với bạn gái mới. Điều này cũng kéo theo Lee Cheating và Châu Lin Chia vào rắc rối. Tuy nhiên, họ ngay lập tức phủ nhận tin đồn. Hành động này cho thấy khuynh hướng dính líu đến scandal của anh ta rất khó thay đổi. Mặt khác, tình huống của Triệu Lệ Dĩnh lại hoàn toàn khác. Cô ấy dốc hết sức mình vào sự nghiệp như thể đang dùng chất kích thích, với những bộ phim ăn khách như Hạnh phúc vạn nhà và Gió hè nửa vẹn, cùng những tác phẩm điện ảnh như Điều 20 và Bí mật Kiều Yên. Cô ấy nghĩ rằng ly hôn là một khủng hoảng, nhưng đã biến nó thành cơ hội. Thật không may, danh tiếng luôn đi kèm với sự chỉ trích. Vào tháng 5 năm nay, các tay săn ảnh đưa tin Triệu Đức Ân bị bắt gặp ở cổng khu chung cư của cô với thẻ chìa khóa trên tay. Hashtag mối quan hệ bị bại lộ ngay lập tức leo lên vị trí số 1 trong các tìm kiếm thịnh hành. Chẳng phải điều đó thật nực cười sao? Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không dung túng những tin đồn này, chỉ với một câu nói đơn giản, được rồi, vớ vẩn, cô đã dập tắt mọi lời đồn thổi. Một phản ứng thẳng thắn như vậy rất hiếm thấy trong giới giải trí. Cư dân mạng đã reo hò tán thưởng sau khi xem xong và cũng nhắc nhở những người thích buôn chuyện đừng lúc nào cũng tập trung vào đời tư của người khác, tác phẩm của họ hấp dẫn hơn nhiều. Thực tế, việc để thành tích tự nói lên tất cả đã trở thành thói quen của cô ấy. Đầu năm nay, cô ấy đã có màn xuất hiện hoành tráng trong đêm chung kết lễ trao giải Tencent Video All Star Award, và ai có thể cưỡng lại được sức hút của cô ấy. Đêm Weibo tiếp nối ngay sau đó, với sự góp mặt của Tang Wei, Hoàng Xiaoming và Xiao Chan cùng nhau trong đêm chung kết. Bạn nói xem, với sức hút ngôi sao như vậy, ai cũng phải thừa nhận điều đó, đúng không? Thật đáng tiếc khi thế giới bên ngoài chỉ thấy cô ấy đứng ở vị trí trung tâm mà không ai nhớ đến cảm giác bị bỏ rơi khi cô ấy chỉ là một diễn viên phụ trước đây. Một làn sóng hoài niệm đang ùa về. Ngày đó, việc không được đào tạo bài bản về diễn xuất là một tội lỗi lớn, và đúng là các thương hiệu đã coi thường cô ấy. Ví dụ, năm 2017, cô và Angela Baby đều là đại sứ thương hiệu của Dior. Cả hai đều có nội dung quảng cáo giống nhau, nhưng chỉ có Triệu Lệ Dĩnh bị chế giễu với câu nói bộ lọc bị vỡ. Tuy nhiên, câu nói của Long Jin, sự thanh lịch không phải là bẩm sinh mà thời gian sẽ chứng minh điều đó, đã tiếp thêm động lực rất lớn cho cô. Chính sự kiên cường này đã giúp cô vượt qua mọi sự khinh miệt. Bộ phim truyền hình ăn khách Công chúa sứ giả đã thu hút khán giả trên khắp các trang mạng, và câu chuyện Minh Lan càng củng cố vị thế nữ hoàng rating của cô. Năm ngoái, cô đã càn quét cả giải Kim Ưng và giải Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất với bộ phim Gió thổi nửa mùa hè, và cũng giành giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại giải Bách Hoa cho bộ phim 20 bài báo. Chuỗi thành công này đã củng cố danh tiếng của cô, nâng cao nhận định trước đó của Phùng Thiệu Phong rằng Triệu Lệ Dĩnh vô cùng nghiêm túc, thế giới của cô ấy chỉ xoay quanh diễn xuất. Tuy nhiên, sự kiện gây chấn động nhất là vào cuối năm nay. Đoạn trailer của bộ phim truyền hình mới Thị trấn nhỏ biến cố lớn được phát hành trực tuyến và ngay lập tức tạo nên một làn sóng bàn tán sôi nổi trên mạng. Điều đáng chú ý là ekip sản xuất bộ phim này không phải là một đội ngũ bình thường. Đạo diễn Sun Hao, người tạo nên Niềm vui cuộc sống, biên kịch chính Joan Keping, người đứng sau thành công của
như dòng sông chảy, cùng với một ngôi sao đáng tin cậy như Hoang Xeo Minh, còn gì phải lo lắng nữa. Hơn nữa, 3 kênh truyền thông chính thức lớn, Thông tấn xã Tân Hoa Xã, Tin tức CCTV và Giải trí CCTV, đều thích và đề cử bộ phim vào cùng một ngày. Bạn hiếm khi thấy một dàn bình luận viên và phóng viên như vậy nữa. Việc nhận được 3 lời khen ngợi liên tiếp từ truyền thông nhà nước có ý nghĩa như thế nào? Điều này rất hiếm thấy trong toàn bộ ngành giải trí Trung Quốc, hoặc là đề tài được lựa chọn đúng đắn, hoặc là diễn viên chính xuất sắc. Nếu không phải vậy, cô ấy sẽ không nhận được nhiều sự chú ý như thế. Nói thẳng ra, đây là sự ủng hộ chính thức lớn nhất và nó cũng gián tiếp đáp trả những người đã chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh. Từ một người xuất thân bình dân trở thành một nữ diễn viên quyền lực, từ việc vượt qua những lời chỉ trích của dư luận và giờ đây ngay cả truyền thông chính thức cũng ủng hộ cô ấy. Điều này còn có ý nghĩa hơn bất kỳ bảng xếp hạng lượt xem nào. Tất nhiên, những bình luận của cư dân mạng cũng rất chân thực. Một số người thở dài, người khác dựa vào tin đồn để vượt qua ly hôn, nhưng cô ấy lại dựa vào công việc để tồn tại. Người khác nói, người khác dựa vào cha và nguồn lực, nhưng cô ấy lại dựa vào sự chăm chỉ của chính mình. Thậm chí còn có những bình luận gay gắt hơn, Phùng Thiệu Phong chỉ còn lại một thân hình dễ gây scandal, nhưng cô ấy đã trở thành một nữ hoàng rating được chứng nhận chính thức. Bạn nghĩ mà xem, sự tương phản quá lớn, chẳng phải điều đó khiến bạn cảm thấy như có một định mệnh nào đó sao? Thực tế, luật lệ của ngành giải trí luôn khắc nghiệt. Cho dù bạn có bao nhiêu giải thưởng đi chăng nữa, nếu bạn chọn sai phe hoặc ngoại hình không phù hợp với thẩm mỹ chủ đạo, bạn có thể dễ dàng bị thời thế loại bỏ, nhưng một số người lại dùng sự cứng đầu và kiên trì của mình để biến mọi nghi ngờ thành bàn đạp. Vì vậy, theo một nghĩa nào đó, mỗi bước đi của Triệu Lệ Dĩnh đều giống như việc trao cơ hội cho những cô gái bình thường khác chứng minh bản thân không có thế lực. Bạn có thể xoay chuyển tình thế, không có mối quan hệ, bạn có thể trở thành hiện tượng. Chỉ cần bạn đủ quyết đoán và tập trung, luôn có cơ hội để đột phá. Vậy, quay trở lại câu hỏi ban đầu, ai đã quyết định rằng những người có khuôn mặt tròn không thể đóng vai chính? Và ai đã quyết định rằng những diễn viên nghiệp dư chỉ có thể đóng vai phụ? Thực tế đã chứng minh họ sai, những người từng bi quan về cô ấy giờ có thể làm gì ngoài việc âm thầm tán thành. Cuối cùng, nhìn vào tình hình hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh, bất kể dư luận bên ngoài nói gì, cô vẫn tập trung vào công việc, liên tục gặt hái thành công để khẳng định vị trí của mình trong thời đại này. Không có scandal ồn ào hay những tin tức kỳ lạ, điều cô ấy có là thái độ khiêm tốn đối với sự nghiệp, và sự ủng hộ của truyền thông trung ương mang lại cho cô sự tự tin. Xét cho cùng, trong ngành giải trí nơi mà sự nổi tiếng là tối quan trọng, việc kiên trì với hoài bão ban đầu đã là hiếm, và việc kiên trì với hoài bão ban đầu mà vẫn đạt được sự trở lại thành công lại càng hiếm hơn. Bộ lọc Triệu Lệ Dĩnh đã ăn sâu vào trái tim mọi người, vì vậy những ai vẫn còn nghi ngờ về cô ấy thì hoặc nên im lặng hoặc nên nhanh chóng bổ túc lại việc học, bởi vì câu chuyện trở lại huyền thoại tiếp theo rất có thể sẽ mang tên Triệu Lệ Dĩnh. Từ một người lao động nhập cư ở nông thôn trở thành một nữ diễn viên hàng đầu, Triệu Lệ Dĩnh đã dùng tài năng của mình để phá vỡ định kiến rằng mặt tròn không thể đóng vai chính. 4 năm sau khi ly hôn, cô đạt đến đỉnh cao sự nghiệp với 2 lần được nhắc đến trên CCTV và bộ phim truyền hình mới Người Xây Thành, trong khi chồng cũ Phùng Thiệu Phong lại vướng vào scandal. Người phụ nữ kiên cường này đã chứng minh rằng tiền bạc không phải là đích đến cuối cùng, và sự nghiệp diễn xuất mới là nền tảng vững chắc nhất. Khi người khác thông báo tin vui, mọi người đều gửi lời chúc phúc, nhưng hạnh phúc của Triệu Lệ Dĩnh lại biến thành một loạt nghi ngờ và chế giễu. Một cuộc hôn nhân 3 năm cuối cùng kết thúc bằng ly thân, không tránh khỏi đặt ra câu hỏi, liệu một cô gái nông thôn có thực sự thua kém một chàng trai giàu có? 4 năm sau khi ly hôn, nữ diễn viên 38 tuổi Triệu Lệ Dĩnh đã rầm rộ thông báo tin vui, ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý mà chồng cũ Phùng Thiệu Phong chỉ có thể mơ ước. Một cô gái quê mùa và một thiếu gia giàu có. Khi ông Phong và Lệ Dĩnh lần đầu công khai mối quan hệ, mọi người đều khá bất ngờ. Không ai biết số phận đã đưa họ đến với nhau như thế nào. Như mọi người đã biết, Lệ Dĩnh xuất thân từ vùng nông thôn. Do hoàn cảnh tài chính gia đình khó khăn, họ không thể hỗ trợ ước mơ trở thành diễn viên của cô. Vì vậy, ngay từ khi vào trung học cô đã làm việc tại một công ty gần nhà để tự nuôi sống bản thân. Sau đó, với sự ủng hộ mạnh mẽ của cư dân mạng, một quảng cáo dài 8 phút đã giúp cô ra mắt. Tuy nhiên, khi bước chân vào ngành giải trí, không được đào tạo bài bản trong lĩnh vực liên quan, cô đã phải đối mặt với nhiều lời nghi ngờ và chỉ trích. Trong 7 năm hoạt động trong ngành giải trí, cô ấy đã đóng nhiều vai phụ khác nhau như người hầu, diễn viên quần chúng, thậm chí cả những vai nền, nhưng chưa bao giờ có được vai chính, bởi vì trên con đường sự nghiệp, có người đã nói với cô ấy, có người nói rằng mặt tròn không thể đóng vai chính. Mỗi lần nghe thấy lời từ chối như vậy, tinh thần bất khuất của cô ấy lại bùng cháy, và cô ấy thầm hứa, nếu có được cơ hội này, nhất định sẽ không để vuột mất, mình sẽ chiến đấu hết mình vì nó. Chính tinh thần chiến đấu đó đã hoàn toàn phù hợp với vai nữ chính, Lưu Trân, trở thành bước đệm cho sự nghiệp thăng tiến không ngừng của Ly Ying.
Sau đó, những bộ phim truyền hình ăn khách như Sao Hành Trình của Hoa Sao và Sao Ông Chủ và Tôi Sao đã củng cố vị trí của cô ấy như một trong tứ đại nữ diễn viên của ngành. Chính vào thời điểm này, cô ấy đã gặp ông Phùng Thiệu Phong. Nếu họ không tuyên bố kết hôn, có lẽ ngay cả bây giờ, không ai biết họ đã từng kết hôn. Cuối cùng, không ai ngờ họ lại đến với nhau. So với Lý Anh Hùng, người luôn chăm chỉ làm việc, thì Phong Anh Hùng, sinh ra trong nhung lụa, trở thành diễn viên chỉ để trải nghiệm hương vị cuộc sống. Là một diễn viên được đào tạo bài bản, anh không chỉ lái chiếc xe sang trọng trị giá hàng triệu đô la đến các buổi thử vai mà còn nhận được vai chính ngay trong dự án đầu tiên. Khi đó, anh và Hà Chi Ấn Lục hợp tác, gần như đảm nhận tất cả các phim cổ trang gây sốt khiến vô số khán giả rơi nước mắt cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời. Đặc biệt là vai diễn Bát Hoàng tử, anh gần như trở thành thần tượng cổ trang của mọi người, được yêu mến trên toàn quốc, nhưng rồi anh biến mất khỏi tầm mắt công chúng, cho đến khi bộ phim Mộng Lan đóng cùng Triệu Lệ Dĩnh được phát sóng, cho thấy anh vẫn chưa rời khỏi ngành giải trí. Hơn nữa, anh và Triệu Lệ Dĩnh đã yêu nhau trong quá trình quay phim. Trái ngược với những lời chúc phúc rộng rãi, cuộc hôn nhân của họ trở thành tâm điểm của những lời bàn tán, đầy nghi ngờ và mỉa mai, cốt lõi gói gọn trong 3 từ, không tương thích. Sau 3 năm kết hôn, cuối cùng nó chỉ là một giấc mơ thoáng qua. So với thái độ vô tư của ông Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh lại táo bạo và tham vọng hơn nhiều. Không ngờ, gia đình Phùng Thiệu Phong với khối tài sản lên tới hàng trăm tỷ lại không thể chu cấp cho một nữ chính nổi tiếng. Tin đồn lan truyền rằng mẹ của ông Phùng Thiệu Phong ban đầu không chấp thuận cuộc hôn nhân và chưa bao giờ thực sự chấp nhận Lệ Dĩnh. Theo quan điểm của bà, một nàng dâu trong gia đình Phùng Thiệu Phong nên tập trung vào việc nấu, nướng, rửa tay và phục vụ nhà chồng, thay vì liên tục xuất hiện trước công chúng. Nếu Lệ Dĩnh từ bỏ sự nghiệp vì tình yêu và trở về nhà, liệu cô ấy có thực sự nhận được sự tôn trọng mà người ta mong đợi ở một người vợ giàu có? Tôi nghi ngờ điều đó. Suy cho cùng, ý nghĩa cốt lõi của hôn nhân là hai người sống chung với nhau, chứ không nhất thiết là để duy trì mối quan hệ tốt với mẹ chồng. Thật đáng tiếc khi chồng cô, người vốn là đồng chí của cô, lại liên tục đứng về phía mẹ mình vào những thời điểm quan trọng, khiến vợ anh bị cô lập và bất lực. Giờ đây, một số người tự hỏi tại sao Lý Anh không chọn từ bỏ sự nghiệp như những nữ diễn viên khác kết hôn với gia đình giàu có, khi mà giờ cô đã có tất cả rồi, phải không? Điều đó không thực tế, không giống như chồng cô không có một hệ thống hỗ trợ vững chắc, cũng không có cảm giác khủng hoảng trong cuộc sống. Điều đó ngăn cản cô duy trì một tâm lý trẻ trung và nhạy cảm ngay cả khi đã ngoài 40. Sinh ra trong một gia đình nghèo, cô không có lối thoát nào khác ngoài một vực thẳm không đáy. Một bước đi sai lầm hoặc dừng lại có thể đồng nghĩa với việc không bao giờ có thể leo lên được nữa. Vì vậy, anh chỉ có thể vững vàng khẳng định vị thế của mình trong ngành, từng bước tiến lên một cách vững chắc và dần dần tự tạo dựng con đường riêng. Cô ấy cần phải tạo dựng chỗ đứng trong ngành và mạnh mẽ hơn những người khác để tự bảo vệ mình khỏi những lời đồn đại. Tình huống này giống như sự va chạm giữa một người thực tế và một người mơ mộng. Kết cục chắc chắn sẽ bi thảm, với địa vị xã hội khác nhau và việc họ dành rất ít thời gian bên nhau. Dễ hiểu tại sao mối quan hệ của họ không kéo dài, kết thúc chưa đầy 3 năm. Sau khi chia tay, chồng cũ của cô hầu như không bị ảnh hưởng, nhưng Lia Hinh lại chịu đựng rất nhiều, trở thành trò cười và đối tượng bị chế giễu. Một số người chế nhạo cô vì đánh giá quá cao bản thân, mỉa mai cho rằng cô không thể nào trở thành phượng hoàng chỉ với một chiếc lông vũ. Giờ đây, tất cả những nghi ngờ đó đã bị xóa tan bởi 2 lần nhắc đến cô trên các phương tiện truyền thông chính thức, và tin vui mới nhất từ Lia Hinh hoàn toàn phá vỡ bất kỳ sự đứng đắn nào còn sót lại của Phùng Thiệu Phong. Cô ấy cố tình giữ mọi người trong trạng thái hồi hộp cho đến khi thông báo chính thức về tin vui của mình, hoàn toàn phá vỡ vỏ bọc đứng đắn của chồng cũ. Tháng 12 đánh dấu giai đoạn rực rỡ nhất trong sự nghiệp của Lý Anh. Ngày 15 tháng 12, trong một cuộc thảo luận do truyền thông chính thức khởi xướng, tài khoản liên quan của CCTV đã đặc biệt đề cập đến vai diễn Xuất Sơn Sơn của Lý Anh, ca ngợi tinh thần lạc quan và kiên cường của cô, ví cô như một nguồn năng lượng tích cực mang lại sự ấm áp cho khán giả. Là một bộ phim kinh điển từ 10 năm trước, việc nó được mọi người yêu mến và nhận được lời khen ngợi từ truyền thông nhà nước đã đủ để chứng minh sức mạnh của Lý Anh và khả năng nắm bắt nhân vật xuất sắc của cô. Vì lý do ấy, chưa đầy một ngày sau, vào ngày 16 tháng 12, CCTV lại nhắc đến Lý Anh. Nếu tuyên bố đầu tiên là sự ghi nhận những tác phẩm trước đây của cô, thì tuyên bố thứ hai là sự thể hiện kỳ vọng vào tương lai của Lý Anh. Những bộ phim này xuất hiện cùng với Tết Nguyên đán, đưa vai diễn của cô trong Xuất Sơn Sơn vào danh sách những bộ phim trọng điểm đáng xem trong năm mới. Điều đáng chú ý là bộ phim này là tác phẩm cuối cùng của Chu Doan Doan và cũng là bộ phim được mong chờ nhất và đứng đầu bảng xếp hạng. Tôi nghĩ cô ấy có thể dùng bộ phim này để trở lại và đạt được thành công lớn. Trong khi đó, anh Phùng Thiệu Phong cũng là một ngôi sao hàng đầu trong ngành, hiện đang vướng vào nhiều scandal hơn là công việc, trở thành chủ đề bàn tán nóng hổi. Đầu tiên,
anh bị đồn có quan hệ với Trinh Tiên, sau đó lại có mối quan hệ mập mờ với một số người nổi tiếng trên mạng, thậm chí khả năng diễn xuất của anh cũng bị chỉ trích là sa sút rõ rệt. Một diễn viên dùng đến những thủ đoạn bất chính thay vì để tác phẩm tự nói lên giá trị của mình thì thực chất đang tự tước đi chút đạo đức cuối cùng mà anh ta còn giữ được với tư cách là một diễn viên.